đi. Ở cái game một mạng này chỉ cần search một cái là chuyển server ngay, và anh em sẽ không có cái cơ hội để đăng nhập lại đâu. Và thiệt chứ mấy anh em bây giờ còn nhỏ mà có cái đầu lạnh ghê. Số với cái kinh nghiệm nhiều năm ăn hành ngầm giấm của mình thì chỉ dám nhắc khéo anh em thôi, chứ chả dám dạy ai.